Xin chào các bạn. Hôm nay mình quay trở lại để hướng dẫn hay nói cách khác là mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách móc chiếc áo cho bé như kiểu vặn thừng thế này. Bé nhà mình khoảng 3 tuổi và mình móc cái size như thế này, bé mặc vừa. Và để móc cái áo này mình đã sử dụng hơn 4 cuộn cúc tần. Đây là cúc tần, trọng lượng là 50g, chiều dài 130 m. Và cái màu là mình sử dụng màu số 17 nếu mà các bạn muốn mua cái màu giống mình. Và kim ở đây mình sử dụng kim 3.5 mm, tương đương với kim số 6 tulip như mình đang cầm ha. Và các bạn có thể sử dụng thêm cái kim khâu len, bất cứ kim khâu len nào mà các bạn có. Tất nhiên là phải xỏ được cái len để mình giấu mối. Và không quên là phải có kéo nữa các bạn nhé, kéo để mình cắt. Rồi, cái sản phẩm này thì mình sẽ đo kích thước để các bạn xem qua và ướm chừng nhé. Đây, trước tiên là ngang cổ. Ngang cổ thì nó vào khoảng 12 cm. Phần ngang áo là khoảng 28 cm, hơn chút xíu đó các bạn. Rồi, chiều dài áo. Chiều dài áo cứ từ phần cổ xuống thân trước là khoảng 36 đến 37 cm. Còn ở dưới là khoảng 38 cm nếu mà là phần thân dưới. Còn phần tay cho bé nè. Phần tay cho bé thì đo từ phần cổ xuống phần tay áo. Cổ tay áo này khoảng 36 cm nè. Và phần ngang nách nè. Ngang nách là khoảng gần 12 cm. Còn ngang cổ tay tầm 10 cm cho các bạn. Rồi, các bạn chuẩn bị len, dụng cụ để chúng ta cùng móc. Các bạn mình muốn chia sẻ để các bạn móc cùng mình cho vui nhé. Để móc cái áo này thì các bạn sẽ móc phần cổ, từ phần cổ mình móc xuống dưới phần gấu áo. Sau khi móc xong phần gấu áo thì mình sẽ móc phần tay áo. Móc tay áo, móc hai tay. Móc hai tay xong là các bạn đã móc xong cái phần áo cho bé. Để móc cái áo này thì các bạn sẽ móc phần cổ, từ phần cổ mình móc xuống dưới phần gấu áo. Sau khi móc xong phần gấu áo thì mình sẽ móc phần tay áo. Móc tay áo, móc hai tay. Móc hai tay xong là các bạn đã móc xong cái phần áo cho bé. Đầu tiên là các bạn sẽ bắt cho mình 7 mũi bính. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sau đó quay đầu các bạn móc vào mũi thứ hai từ chân mũi 1, 2. Các bạn sẽ móc bằng mũi trượt 1, 2, 3, 4, 5, 6. Và ở cái phần viền cổ này thì các bạn sẽ móc bằng mũi trượt để chúng ta sẽ làm cái cổ giống như là cái mũi đan vậy. Khi mà móc hết hàng thứ nhất thì các bạn lên một bính, quay đầu và tiếp tục móc hàng thứ hai. Và ở đây các bạn sẽ móc ở chân sau của mũi. Và các bạn sẽ móc cho đến hết hàng, nghĩa là cứ mỗi một hàng là 6 mũi trượt. 3, 4, 5, 6. Và ở những hàng tiếp theo các bạn sẽ lên một bính này,
quay đầu và móc 6 mũi trượt vào chân mũi sau. Các bạn móc cho mình là 108 hàng. Các bạn móc cho mình 108 hàng tương tự như vậy nhé. Sau khi các bạn móc được 108 hàng thì chúng ta được một dải. Và lúc này mình sẽ lên một bính và sẽ nối với cái đầu hàng bên kia bằng mũi trượt. Mình sẽ nối với từ chân mũi sau của hàng vừa móc với cái chân mũi bính. Ở đây mình sẽ móc là 6 mũi trượt để nối cái vòng cổ. Sau khi nối xong được cái vòng cổ như thế này, các bạn kéo này rất là giãn. Cái vòng cổ này tất nhiên là phải vừa đầu của bé để bé chui lọt qua. Sau đó các bạn sẽ móc một hàng mũi kép, một hàng mũi kép với chân mũi là hàng mũi trượt vừa móc. Các bạn sẽ lên 3 bính, 1 2 3 và móc vào chân ở đây. Mỗi hàng là một mũi móc kép và các bạn móc tổng cộng là 107 mũi. Mình sẽ tính luôn cả phần mũi bính này, nghĩa là 108 mũi. Mình sẽ móc mỗi chân hàng, mỗi chân của hàng mũi trượt bằng một mũi kép và móc cho đến hết hàng. Mình tính đây là hàng thứ nhất. Đó. Chân đây. Các bạn móc cho đến hết hàng nhé. Khi bạn móc xong hàng thứ nhất thì chúng ta sẽ nối với mũi bính bằng một mũi trượt là kết thúc hàng thứ nhất. Ở đây các bạn sẽ đếm mũi lại cho chắc để không có bị phải tháo ra móc lại, thì các bạn sẽ đếm căn làm sao cho đủ 108 mũi hoặc là số mũi mà các bạn cần để móc cho bé. Ở hàng thứ hai này thì chúng ta bắt đầu vào cái họa tiết. Ở đây họa tiết thì các bạn có thể tự chọn cái họa tiết mà mình thích để mình móc vào cho bé. Mình sẽ móc là cái phần cái này là 108 mũi, mình sẽ chia làm 3. Làm 3 thì là một phần là thân trước, một phần là thân sau, hai bên một phần nữa là cái tay thì mình bằng 36 thì mình sẽ chia đôi là mỗi bên là 18 mũi. Nhưng mà ở đây mình còn chừa cái phần 4 cái góc để mình thêm mũi cho mỗi hàng mình sẽ thêm 8 mũi. Mình chừa 4 mũi thì mình lấy cái phần thân trước và thân sau mình trừ đi mỗi thân là 2 mũi nữa, là nghĩa là thân trước và thân sau là 34 mũi, chừa 4 mũi ở 4 góc và hai tay mỗi bên là 18 mũi. Ở đây mình sẽ bắt lên 3 mũi và mình sẽ móc phần thân sau trước lên 3 mũi và các bạn sẽ móc cho mình 33 mũi móc kép. Mỗi chân mũi các bạn sẽ móc một mũi móc kép và móc 34 mũi, 36 trừ 2 mũi ở phần góc để mình tăng mũi, đó là 34 mũi.
trừ đi mũi bính này là các bạn móc ở phần thân. Sau khi các bạn móc được 34 mũi 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 thì mình sẽ móc tiếp theo là góc. Ở đây mình sẽ tăng mũi, một mũi kép, một mũi bính và một mũi kép. Tiếp theo sẽ móc ở phần tay. Ở phần tay sẽ móc 18 mũi kép. 1 2 3. Các bạn móc 18 mũi kép. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 mũi. Mũi kế tiếp là mũi tăng, đó là phần góc này. Các bạn sẽ tăng là một mũi kép, một mũi bính và một mũi kép. Ở phần tiếp theo là cái phần thân trước. Phần thân trước là 34 mũi. Các bạn sẽ móc theo hoa văn. Hoa văn theo chạc như hình nha các bạn. Móc 3 mũi kép liên tiếp. 2 3. Mũi tiếp theo là một mũi ngoặt trước. Kế đến là mũi kép. Mũi kế là mũi bắp 4. 2 3 4. Và tiếp theo là mũi kép. Rồi móc mũi kế là mũi ngoặt trước. Tiếp tục móc 4 mũi kép liên tiếp. 1 2 3 4. Ở phần này tiếp theo đó là 10 mũi, các bạn sẽ móc mũi gọi là mũi vặn thừng đây nè. Mình sẽ móc mũi kép 4, mình cuốn 4 vòng và sẽ móc vào chân mũi, từ cái chân mũi này, chân mũi chưa móc này, các bạn sẽ đếm chân mũi thứ 6. 1 2 3 4 5 6. Móc ở chân mũi thứ 6 nhé các bạn. 2 1 2 3 4 5 6 và móc vào chân này. 1 2 3 4. Một 2 3 4. Tiếp theo mũi kép 4 ở chân tiếp theo mình móc là 5 chân mũi kép 4. Được 3 chân rồi, tiếp tục móc 2 chân nữa. Chân thứ tư và chân thứ 5. Khi móc các bạn nhớ giữ như thế này, tay này, để cái mũi nó không có bị dài quá. Móc được 5 chân, mình sẽ móc lùi về 5 chân sau. Một 2 3 4. Tiếp tục chân thứ hai kế tiếp nè. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. Chân thứ ba. 1
2 3 4 5. Chân thứ tư 2 3 4. 1 2 3 4 5. Chân thứ năm 3 4. Cuốn 4 vòng nha các bạn. 1 2 3 4. Đó là mình sử dụng 10 mũi để vặn thừng này. Và mũi tiếp theo mình sẽ móc đối xứng như thế này là 4 mũi kép liên tiếp. 1 2 3 4. Mũi tiếp theo là mũi ngoặt trước, kế tiếp là mũi kép, kế tiếp là mũi bắp 4. 1 2 3 4. Tiếp theo là mũi kép và một mũi ngoặt trước. Rồi, thêm 3 mũi kép nữa là chúng ta móc xong cái phần thân trước. 2 3. Và đến phần mũi tăng, một kép, một bính và một kép và một chân mũi. Tiếp theo các bạn sẽ móc 18 mũi kép, mỗi chân mũi một mũi kép để móc phần tay thứ hai. Từ cái phần mũi tăng này các bạn đếm 18 mũi cho phần tay. 2 4 6 8 10 12 14 16 18. Và mũi cuối cùng mình sẽ móc là mũi tăng. Đó là một kép, một bính và một kép. Rồi, kết thúc hàng thứ hai. Hàng đầu tiên của hoa văn sẽ móc vào chân bính một mũi trượt là mình xong hàng thứ hai của phần hoa văn. Tiếp tục lên hàng tiếp theo là hàng thứ ba, mình sẽ lên 3 bính và móc mỗi chân mũi một mũi bính. Ở phần góc các bạn sẽ móc vào mũi bính là một mũi kép, một mũi bính và một mũi kép. Các bạn cứ móc tương tự như vậy cho đến cái phần hoa văn mình sẽ hướng dẫn tiếp cho các bạn. Mỗi chân mũi một mũi kép. Đến cái phần tăng của hàng trước mình sẽ móc một mũi kép vào cái chân mũi kép. Còn mũi bính này thì mình sẽ móc một mũi kép, một bính và một kép. Rồi các bạn cứ móc tương tự như thế, cứ không phải là hoa văn thì các bạn móc mỗi chân mũi một mũi kép. Còn ở phần tăng mũi thì các bạn tăng tương tự như hàng thứ hai, hàng trước. Rồi đến phần hoa văn mình sẽ hướng dẫn tiếp cho các bạn. Rồi, từ phần góc mà ở phần hoa văn là phần thân trước, các bạn theo dõi một mũi kép. Đây là mình móc mình tính là hàng hoa văn thứ hai nha các bạn. Và các bạn sẽ móc mỗi chân mũi một mũi kép cho đến cái mũi ngoặt trước này. Mũi ngoặt trước mình sẽ móc một mũi ngoặt trước. Và ở phần phía trong của cái ngoặt này các bạn sẽ móc mũi X, mũi kép mà dạng chữ X nha. Nghĩa là các bạn sẽ bỏ 1 2, các bạn sẽ móc vào cái chân mũi kép ở phía trước này, bỏ cái bắp, bỏ cái chân mũi kép đầu tiên, các bạn sẽ móc vào chân thứ ba này, một mũi kép, một mũi bính và một mũi kép. Các bạn sẽ lùi về, nó sẽ tương ứng với cái chân kép đầu này. Các bạn sẽ móc một mũi kép. Tiếp tục đây là cái chân mũi gì, chân mũi ngoặt trước, các bạn cũng móc mũi ngoặt trước. Và ở phía trước là chân mũi kép, các bạn sẽ móc 4
chân mũi kép tương tự như hàng trước. 2 3 4 đến 10 mũi vặn thừng này. 10 mũi vặn thừng này các bạn sẽ móc bằng mũi ngoặt trước, 10 mũi ngoặt trước. Các bạn kéo chân dài lên để cái phần thân trước này nó không có bị hớt lên, nó bị ngắn hơn so với phần thân sau. Vậy khi chúng ta sử dụng cái mũi ngoặt trước thì cái mũi nó bị ngắn lại, nên chúng ta kéo dài hơn một chút xíu để mình có được cái phần thân trước nó tương xứng với phần thân sau một chút xíu, nó không quá ngắn hơn ha, để nó không có bị hớt. Và các bạn cứ móc 10 mũi ngoặt trước thứ tự nha các bạn. 9 10. Tiếp tục móc 4 mũi kép tương tự như hàng trước nè. Các bạn móc hoa văn các bạn cứ dựa vào hàng trước thì các bạn sẽ nhớ được cái hoa văn này. Các bạn chỉ cần móc được 1-2 hàng là các bạn nhớ đến hàng thứ 3. Rồi, tiếp tục móc 1 ngoặt trước và móc mũi kép chữ X nè. Các bạn sẽ bỏ 1 2 móc vào chân thứ 3. Đó là cái chân mũi kép. 1 mũi bính và 1 mũi kép lùi lại, 1 2. Tương tự đối xứng như bên kia. Rồi tiếp tục móc 1 mũi ngoặt trước. Sau đó các bạn sẽ móc mỗi chân mũi kép 1 mũi kép. Và ở phần góc, phần tăng đó các bạn cũng móc tương tự như hàng trước, như những lần trước là 1 mũi kép, 1 mũi bính và 1 mũi kép. Móc cho đến hết hàng nha các bạn. Đây. 1 mũi kép, 1 mũi bính và 1 mũi kép. Rồi. Tiếp tục 1 mũi kép. Mình móc được 2 hàng họa tiết. Mũi cuối cùng đó là một mũi cái phần tăng á, phần mũi tăng các bạn sẽ móc 1 mũi kép, 1 mũi bính và 1 mũi kép. Và chân mũi cuối cùng đó là 1 mũi kép nè. Rồi, kết thúc nối hàng bằng 1 mũi trượt vào chân 3 bính. Rồi tiếp tục sang hàng thứ 3 của họa tiết, mình sẽ đến hàng họa tiết nhá. Lên 3 bính và móc mỗi chân mũi 1 mũi kép cho đến móc tương tự như hàng trước cho đến phần họa tiết. Mình sẽ hướng dẫn tiếp các bạn. Tiếp tục ở hàng họa tiết thứ 3, mình đã móc xong hàng họa tiết thứ 2, mình tháo móc tới hàng họa tiết thứ 3 tương tự như hàng họa tiết thứ 2. Nhưng mà ở cái phần mũi ngoặt trước này các bạn sẽ móc 1 mũi ngoặt trước và các bạn sẽ móc 3 mũi kép liên tiếp cho mỗi chân mũi. Tiếp tục 1 mũi ngoặt trước. Và từ cái mũi tiếp theo này, đó là 10 mũi của cái phần chéo này với hai mũi, hai phần bên này là 8 mũi. Các bạn móc tương tự như hàng trước. Đó là 4 mũi kép. Rồi, 10 mũi ngoặt trước. Hai, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiếp tục móc 4 mũi kép. 1 2
3 4, một mũi ngoặt trước. Và ở đây thì hàng trước chúng ta móc chữ X, mũi kép chữ X, thì bây giờ chúng ta sẽ móc 3 mũi kép 3 chân. Rồi, tiếp tục móc mũi ngoặt trước là chúng ta kết thúc cái phần họa tiết của phần thân trước. Sau đó các bạn sẽ móc mỗi chân mũi một mũi kép, còn ở phần góc, phần tăng mũi thì các bạn tăng như bình thường và móc cho đến hết hàng. Khi mà mình móc xong cái hàng thứ tư hay là hàng thứ ba của họa tiết, mình tiếp tục sang hàng sau, mình móc tương tự như vậy. Mỗi chân mũi các bạn sẽ móc một mũi kép, và ở phần tăng các bạn vẫn tăng đều như thế. Nhưng mà ở hàng này thì tới cái phần họa tiết á, các bạn sẽ móc tương tự này, các bạn sẽ móc tương tự như hàng họa tiết thứ hai. Các bạn sẽ dựa vào cái này thì các bạn mà móc, các bạn sẽ móc thêm cho mình một hàng họa tiết mũi chữ X này giống y, chỉ khác nhau cái phần này, phần mà 3 mũi này, móc cho mình một hàng giống vậy, một hàng 3 mũi kép và thêm một hàng hai mũi X này nè, giống vậy. Thì chúng ta sẽ sang một họa tiết, sang cái phần mình đã xong một phần họa tiết. Sau khi các bạn móc cái hoa văn này là bao gồm là 6 hàng. Hàng đầu tiên đây, hàng đầu tiên là chúng mình vặn thừng ở cái mũi 10 mũi này, hàng đầu tiên. Hàng thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu. Thì hoa văn này có 6 hàng. Bây giờ mình lại trở lại cái hoa văn, cái đầu tiên của hoa văn, đó là các bạn thấy là cái đầu tiên nó khác nhau ở mũi này. Khi mà các bạn móc cái mũi sau cái hàng đầu tiên là 3 mũi bắc, thì các bạn sẽ móc là cái mũi kép chữ X, còn mỗi chân một mũi kép chữ X, cứ đan xen như vậy. Trong đó thì có cái hoa văn này có 3 hàng làm mũi kép chữ X, 1 2 3. Các bạn sẽ để ý hai bên này, hoa văn lên hai bên này nó thay đổi ở đây thôi, và cái ở cái hàng đầu tiên, còn tất cả những hàng 5 hàng còn lại giống nhau, chỉ trừ hai cái bên này nó sẽ tương xứng và nó giống nhau và nó xen kẽ nhau. Các bạn để ý là các bạn chỉ cần một lần là các bạn sẽ thuộc được cái hoa văn như thế này. Sau khi các bạn móc được 6 hàng hoa văn tương đương với 7 hàng, thì các bạn móc hàng hoa văn thứ hai, đó là đầu tiên là một mũi kép hoặc trước, và chúng ta sẽ móc một mũi kép, một mũi bắp 4, 1 2 3 4, một mũi kép, một mũi ngoặt trước, 4 mũi kép, 3 4, và ở giữa là 10 mũi hàng trước là ngoặt trước. Thì mũi kép ngoặt trước thì bắt đầu ở hàng này các bạn sẽ làm mũi gọi là mũi móc vặn thừng á. Cái này các bạn sẽ dùng mũi kép 4, cuốn 4 vòng và đếm 1 2 3 4 5, móc ở cái chân thứ 6. Mình móc 5 mũi kép 4 vào 5 chân, để bắt đầu một cái hoa văn. Hoa văn thì gồm 6 hàng như các bạn đã thấy. Mình móc một hàng hoa văn của cái hàng đầu tiên
hoa văn thứ hai để các bạn xem. Và cứ tương tự như thế mà các bạn làm. Phần hoa văn mình sẽ gửi theo cái link mô tả, hoặc là mình sẽ gửi ảnh cho các bạn xem để các bạn nhìn vào hoa văn, các bạn móc cho dễ. Mình sau khi mình móc xong 3 mũi kép, 5 mũi kép 4 thì các bạn sẽ móc 5 mũi kép 4 tiếp theo, nhưng mà là lùi về 5 mũi, cũng giống như cái hàng hoa văn đầu tiên mà mình đã móc. Giờ mình hướng dẫn lại cho các bạn thấy điều đấy thôi. 1 2 3 4 và móc mũi thứ tư lùi về. Tiếp tục 1 2 3 4 móc ở mũi thứ 5 lùi về, là mình móc xong 10 mũi ở giữa của cái hoa văn này. Tiếp tục móc 4 mũi kép, 1 2 3 4, một mũi ngoặc trước, một mũi kép, một mũi bắp 4, 1 2 3 4 và một mũi kép. Kết thúc hoa văn đó là một mũi ngoặc trước. Đó. Còn tất cả các mũi còn lại các bạn móc tương tự như những hàng trước, là mỗi chân mũi các bạn móc một mũi kép. Còn ở phần mũi tăng thì các bạn sẽ móc mũi tăng, đó là nằm ở cái mũi bính, thì các bạn sẽ móc một mũi kép, một mũi bính và một mũi kép. Các bạn cứ làm như thế cho đến hết hàng. Những cái hàng sau thì các bạn móc hoa văn, móc theo kiểu hoa văn 6 hàng như mình vừa hướng dẫn. Và mình sẽ móc cái phần cổ, phần vai cho đến hàng thứ 11, móc hết hàng thứ 11, nghĩa là mình sẽ móc 10 hàng hoa văn, thì mình sẽ đến hàng thứ 12 mình sẽ móc vào phần thân, đi vào phần thân. Các bạn cứ móc những hàng khác tương tự như những hàng trước, nhưng mà móc theo hoa văn như thế này để chúng ta có được một cái hoa văn vặn thừng giống nhau, đều nhau. Và các bạn cứ móc như vậy, móc theo cho mình để mình coi 1 2 3 4 5 6 7 8. Khi mà các bạn móc xong hàng thứ 8 này thì các bạn móc cho mình thêm 3 hàng nữa để là 11 hàng. Thì mình hàng thứ 12 mình sẽ đi vào móc phần thân. Sau khi các bạn móc được 11 hàng, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Còn nếu mà các bạn cảm thấy nhỏ hơn hoặc là lớn hơn thì các bạn có thể làm theo kích thước của bé để cho bé mặc vừa nhé. Ở đây mình sẽ làm 11 hàng, và đến hàng thứ 12 này mình sẽ bắt đầu vào phần thân. Mình móc luôn ha. Cái này mình móc là phần thân sau, nên mình sẽ móc mỗi chân mũi một mũi kép và móc cho đến cái phần mà tăng mũi thì mình móc phần thân trước, hai thân mình nối liền vào. Các bạn sẽ móc từ điểm đầu tiên cho đến mũi của cái phần tăng này nè, đến đây. Mình móc xong phần này thì mình sẽ bỏ phần tay áo ở đây, mình nối vô luôn, mình nối vô cái điểm phần tăng của cái phần tay bên kia.
mình sẽ nối vào cái điểm này và mình móc cái phần thân trước và móc theo họa tiết luôn nha các bạn. Khi mình móc đến cái điểm tăng này của phần thân sau với nát nè, phần tay nè, thì mình móc tới đây luôn, mình nối với cái phần thân trước. Đây là phần tay, mình sẽ bỏ, mình sẽ nối đây cái phần tăng đây, cái này của phần tay, còn cái này của phần thân trước, cái mũi này của phần thân trước. Các bạn nối vào cái mũi, chân mũi của phần thân trước, các bạn móc như bình thường. Và bắt đầu từ hàng này thì mình sẽ không thêm mũi nữa, bởi vì mình móc vào thân rồi. Và các bạn cứ móc cái phần thân trước thì mình sẽ móc theo cái họa tiết mình đang móc, để mình có được cái họa tiết nó đều nhau. Mình bắt đầu vào cái họa tiết, mình dựa vào cái phần cái hàng trước để mình móc họa tiết cho nó đúng. Móc 3 mũi kép vào 3 chân mũi, 1 mũi ngoặt trước, 4 mũi kép, 1 2 3 4 và tiếp tục móc 10 mũi ngoặt trước. Và các bạn chú ý là để cho cái phần thân trước nó không có bị hớt lên, thì các bạn móc cái mũi ngoặt trước này, các bạn kéo dài hơn một chút xíu để cho cái mũi ngoặt trước này nó tương đương gần bằng với cái mũi kép này, thì cái thân trước hoặc là cái thân mà mình vặn thừng thế này này, nó sẽ không có bị hớt lên, bị ngắn lại, để cái áo trông dễ thương hơn. Đó, các bạn sẽ móc 10 mũi ngoặt trước ở phần giữa của thân trước, móc theo cái họa tiết vặn thừng gồm 6 hàng. Các bạn cứ móc theo như thế. 4 mũi kép, 1 mũi ngoặt trước, 3 mũi kép, mỗi mũi kép 1 chân mũi, 1 mũi ngoặt trước là kết thúc phần họa tiết. Và các bạn tiếp tục móc mỗi chân mũi 1 mũi kép và móc cho đến cái phần tăng mũi là cái phần mũi bính đó, mình móc nối sang phần thân sau luôn. Mình bỏ phần tay giống như phần bên kia. Đây là mũi tăng, mũi bính đây, mình sẽ móc tới cái mũi kép cuối cùng và mình nối với mình bỏ phần tay ra, mình nối tiếp tục với phần thân sau còn lại. Mũi bính ở đây, mỗi chân mũi 1 mũi kép, móc cho đến hết hàng và nối hàng bằng 1 mũi trượt vào chân bính. Những hàng sau các bạn tiếp tục móc tương tự như vậy và móc theo họa tiết mà mình chọn để cho họa tiết của mình được đều. Các bạn sẽ móc tương tự như thế, không thêm mũi, móc cho đến độ dài, khoảng độ dài của bé trừ đi 3 cm. 3 cm đó là để mình nẹp
mình viền cái phần gấu áo. Các bạn cứ móc tiếp tục như thế, 2 3, tương tự như hàng trước, và móc theo họa tiết đến chiều dài khoảng 35 36 thì các bạn dừng lại. Mình sẽ hướng dẫn các bạn viền gấu áo. Các bạn cứ móc như thế cho đến độ dài 35 hoặc 36, rồi mình quay lại mình hướng dẫn các bạn nhé. Khi mà các bạn móc được khoảng 35 cm thì chúng ta bước vào phần viền. Nhưng mà các bạn lưu ý là khi mà chúng ta móc cái phần nếu mà cái họa tiết thì mình đo trước nha, chiều dài này khoảng 34 mà mình muốn thêm 35 là thêm một hàng nữa. Mà phần họa tiết đó, cái phần ngay đây, nếu mà mình móc tiếp ấy, thì nó là cái mũi kép chữ X. Mà móc mũi kép chữ X thì khi mà mình viền hàm hoặc trước hoặc sau ấy, thì nó sẽ bị thiếu mũi ở đây, nên mình sẽ móc tiếp tục móc như hàng trước, đó là móc 3 mũi kép liên tục để mà khi mình bước vào cái phần viền đó nó không có bị thiếu mũi. Bạn sẽ móc 3 mũi kép liên tục giống hàng trước. Khi mà các bạn móc mà bất cứ cái nào các bạn móc họa tiết thì các bạn cũng phải tính toán cái điều đó để chúng ta không phải tháo ra nhé. Và móc như bình thường và móc theo họa tiết. Đó, các bạn móc xong hàng này thì mình tiến hành viền gấu áo. Đến đây thì mình bắt đầu viền ở đây thì mình sẽ viền cũng ngoặc trước hoặc sau. Các bạn sẽ lên 3 bính, sau đó móc một mũi ngoặc trước, một mũi ngoặc sau, một mũi ngoặc trước, một mũi ngoặc sau, và các bạn cứ móc liên tục một mũi ngoặc trước, một mũi ngoặc sau, xen kẽ nhau, móc cho đến hết hàng. Tất nhiên là số hàng các bạn số mũi các bạn nên để là số mũi chẵn nhá. Đó, các bạn cứ móc liên tục và các bạn móc cho mình là 3 hàng viền. Hàng này hàng thứ nhất này, các bạn móc thêm cho mình 2 hàng như vậy nữa là chúng ta sẽ kết thúc cái phần thân áo. Và cứ kết thúc mỗi hàng thì các bạn sẽ móc một mũi trượt trên cái mũi bính đầu tiên này nhé. Sau khi các bạn móc đủ hàng viền thì chúng ta kết thúc bằng một mũi trượt vào chân bính, thêm một mũi để mình chốt len và dấu len. Làm xong thì các bạn dấu len nhé. Đây. Mình hoàn thành xong cái phần thân với cái phần họa tiết của mình là 1 2 3 4 5 họa tiết đủ. 5 họa tiết mình móc đủ. Và sau khi viền thì mình sẽ đo phần chiều dài của thân. Chiều dài của thân sau khi móc xong là khoảng 38 phân, 38 phân hơn rồi các bạn.
Rồi, sau khi các bạn móc xong phần thân thì chúng ta sẽ móc tới phần tay áo. Để móc phần tay áo thì các bạn sẽ xem cái phần giữa ở giữa này, và các bạn sẽ móc cho mình 44 mũi. Mũi là vừa tay của bé nha các bạn. Không thì các bạn sẽ đo kích thước. Đây mình sẽ móc xung quanh cái phần này lên 1 2, sẽ móc vô vào đây để cái ba bính nó sẽ chạy vào trong một chút nhé. Một, hai, ba. Các bạn sẽ căn làm sao cho đủ 44 mũi. Còn những cái mũi này nè, cái mũi mà các bạn móc này không có kể cái mũi bính này thì nó là 38 mũi. Các bạn thêm làm sao cho đủ 44 mũi nhé. Kể cả mũi bính là mình đã móc được 2 mũi, đây là 3 mũi. Bốn, bỏ mũi bính các bạn. 5 6 7 8 9 10 11 12. Các bạn cứ móc cho đến hết là khoảng 44 mũi. Sau khi các bạn móc được 44 mũi ở cái phần tay này rồi thì các bạn sẽ móc cho mình là cứ đây mình tính một hàng luôn nhé. Cứ 2 hàng các bạn giảm cho mình 1 mũi. 2 hàng giảm 1 mũi để nó cân đối nhau thì các bạn sẽ giảm 1 mũi đầu hàng và 1 mũi cuối hàng. Các bạn cứ giảm cho mình là ở đây là 44 mũi mà phần tay áo mình tính ra là được là 38 mũi, cho nên các bạn sẽ giảm đi là 6 mũi. 6 mũi. Hàng thứ hai là các bạn không giảm gì nhé, mình sẽ móc mỗi chân mũi 1 mũi móc kép. Hàng thứ hai các bạn móc 44 mũi, móc cho đến hết nha. Để có được cái số mũi của cái phần tay này thì các bạn phải dựa vào cái kích thước của tay bé, rồi dựa vào số mũi móc bao nhiêu cm, rồi dựa vào số hàng là bao nhiêu cm thì các bạn trừ ra. Rồi khi mà giảm thì các bạn sẽ giảm bao nhiêu mũi, rồi các bạn chia đều cho số hàng để chúng ta ra được cái cứ mình giảm mình móc bao nhiêu hàng không giảm thì có một hàng giảm để cái tay áo được đều. Này các bạn móc nhiều sẽ có kinh nghiệm nhé. Đây mũi cuối cùng của hàng thứ hai, các bạn sẽ kết nối với chân bính bằng 1 mũi trượt. Rồi lên hàng thứ ba là các bạn sẽ giảm 1 mũi, 1 2 3. Mình sẽ giảm ở mũi hạt của hàng đầu nè. 1 2 giảm. Đó, còn tất cả các mũi khác các bạn sẽ móc mỗi chân mũi 1 mũi kép. Các bạn sẽ móc hàng này là các bạn sẽ móc là số mũi, tổng số mũi là 39 mũi, kể cả mũi bính và mũi giảm. Đó, các bạn cứ móc tương tự như vậy, cứ bạn móc một hàng giảm rồi 2 hàng tiếp theo các bạn không có giảm, rồi hàng tiếp theo các bạn sẽ giảm. Cứ 2 hàng thì các bạn giảm 1 hàng và giảm ở đầu hàng và
giảm ở cuối hàng, các bạn giảm cho mình là 6 mũi. Đến cái mũi giảm cuối cùng thì các bạn chỉ móc một hàng thôi nhé. Mũi cuối cùng của cái hàng mình kết thúc bằng mũi rời. Đó, cái hàng vừa xong là mình giảm một mũi ở đầu, và hai hàng tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân mũi một mũi kép. Các bạn móc hai hàng cho mình, rồi hàng tiếp theo nữa mình sẽ giảm một mũi ở cuối hàng nha các bạn. Khi bạn móc xong cái tay áo thì chúng ta có được là khoảng 19 hàng, tính từ cái phần mà mình bắt đầu vào tay áo này. Mình đếm nhé, đây 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 và 19. Trong đó mỗi hàng, hai hàng các bạn không giảm thì sẽ có một hàng giảm, và xen kẽ nhau như vậy cho đến hết, cho đến cái độ dài cái tay áo. Và khi mà chúng ta giảm mỗi hàng giảm một mũi như vậy á, thì sẽ giảm ở, nếu mà hàng này giảm ở đầu hàng thì hàng sau, lần sau chúng ta giảm sẽ giảm ở cuối hàng, và cứ như vậy để cho cái tay khi mà mình giảm nó được đều hơn, nó không có bị khớp. Và các bạn thấy là cái hàng cuối cùng nè, cái hàng này là mình giảm đúng không, mình sẽ chỉ móc thêm một hàng nữa thôi. Sau khi mà các bạn giảm xong thì mình sẽ vào phần viền, và đây mình sẽ đo cái phần tay áo để các bạn xem. Khi mà ở đây phần tay áo mình sẽ đo từ phần cổ xuống, và mình đo được là khoảng 33 cm. Sau đó các bạn sẽ viền. Ở phần viền này các bạn sẽ sử dụng là 3 hàng viền, và 3 hàng viền này tương đương với khoảng 2,5 cm. Khi đó thì mình sẽ viền như sau: lên 3 bính, và chúng ta móc giống như cái phần viền của gấu áo, đó là một mũi ngoặc trước và một mũi ngoặc sau xen kẽ nhau, móc cho đến hết hàng. Và mình sẽ móc 3 hàng viền như vậy là kết thúc phần tay áo. Các bạn móc cái tay bên kia cũng tương tự tay bên này. Đó, các bạn cứ móc một mũi ngoặc trước và một mũi ngoặc sau. Khi kết thúc hàng thì các bạn sử dụng mũi trượt vào mũi bính nhé. Mũi cuối cùng mình sẽ sử dụng mũi trượt vào chân bính, và mình kết thúc xong cái phần, mình thêm một mũi trượt nữa để mình chốt len và mình cắt sợi. Xong là mình làm xong chiếc áo cho bé. Sau đó các bạn có thể sử dụng kim khâu len, bất cứ kim khâu len nào, mà miễn sao cái sợi này có thể luồn qua được, và chúng ta sẽ giấu mối. Đây là thành phẩm. Chiếc áo dạ bạn thần nè. Để mình đo kích thước các bạn xem ha. Chiều dài của áo từ cổ nha các bạn xuống dưới gấu, mình đo ở phần thân trước nha, khoảng 36, nếu mà là phần thân sau là tới 38. Bề ngang của áo khoảng 28. Rồi, phần ngang cổ nè, ngang cổ khoảng 12. Đây. Và phần tay áo, sau khi chúng ta móc từ cổ áo đến tay áo là khoảng 36 cm.
Rồi, mình đã hướng dẫn xong cái áo dạ vạn thần này cho bé từ 3 tuổi đến 4 tuổi mặc được, hoặc là từ 2 rưỡi đến 3 rưỡi, 3 tuổi rưỡi đều mặc được nha các bạn. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi. Rất mong những gì mình chia sẻ trên video này giúp được các bạn có thể móc được chiếc áo cho bé của mình. Và mọi thắc mắc, mọi thứ mà các bạn trong quá trình các bạn móc á, có cái gì mà các bạn thắc mắc thì các bạn cứ gửi inbox trên Facebook của mình. Facebook của mình là Lê Duy Nguyên. Các bạn có thể vào đó để hỏi mình, hoặc là các bạn có thể comment bên dưới. Và các bạn cái này là mình hướng dẫn cho bé khoảng 3 tuổi. Còn nếu mà size lớn hơn thì cái đấy để mình nghiên cứu thêm. Rồi, rất mong các bạn cũng có được sản phẩm như ý và đẹp. Và các bạn cũng đừng quên bấm like và chia sẻ nếu mà các bạn cảm thấy cái video này có ích cho các bạn. Nếu mà các bạn nào chưa đăng ký thì các bạn nhấn vào đăng ký, hoặc là nhấn vào cái nút subscribe. Và đừng quên nhấn chuông thông báo để khi mà mình có cái video mới thì các bạn có thể xem ngay và xem liền. Rồi, cảm ơn các bạn. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại.